chư quý vị đồng đạo, đây tôi xin thành lòng nhắc lại giảng Tam Hoàng Thơ, tức là giảng xưa. Nam mô A Di Đà Phật. Chiếu anh mà trải dốc đền, chỉ vô làm bé có bền hay không? Trái đời gái lấy hai chồng, giữa của vợ hay căn của chồng, cá chim nhốt lại một lòng, ngựa trâu chung để một đồng sao yên. Tức cười thầy pháp trời lố mọc thầy riêng anh coi, vàng ai mà đổi con voi, hay vàng chú chệt đổi coi ăn nam. Thấy bóng tươi tốt anh ham, chừng quê nó rùng nước tràn năm châu. Anh xuôi anh trốn đi đâu, nhà anh lửa cháy chỉ dâu mất chồng. Thầy pháp ăn ở hai lòng, chữa nam chữa bắc chữa dòng tây đông. Châu ai mà để ở không, sao không cày ruộng kêu công cấy giùm. Ngựa ai hung dữ quá hồng, trâu cày ngựa tới ba thùng cắt rôm. Gạo tôi đừng hô đừng ôm, lúa ông vô bịch ông gom vô bồn. Này thiện tính ông con, vợ tôi giữ chồng cô dình. Sao mày chẳng xuống chợ kinh, đi qua châu đốc Trà Vinh trở về? Ngày nay hai chú tuồng nhị chúa bốn bề coi chơi, bán rau khắp hết nơi nơi, ai mà đứt cổ chỗ rơi đứt đầu. Này anh nhà cửa bị quân ăn cướp nhà đâu mà về, để tôi bắt ngựa cởi về lùa về uống nước gà nghề đã chơi. Tháng bảy tháng tám đi chơi, mời anh mời chị đã chơi một cơ
sông. Ăn Tết đi đó thiệt đông, đi qua chợ lớn Gò Công trở về, đi cùng thành thị thôn quê. Chú đi lục tình trở về tay không. Ba kỳ anh thiệt có công, đi Nam đi Bắc đi Đông mới về. Thằng này mày thiệt nhà nghề, cu son lạc sắn mày chê chú thầy. Mày ham mua guốc mua dài, mua rau ca chốt cắm mày ca kê. Ham chi có bài mày bảy chục con dê có chà, sao mày ham của bỏ cha. Ông mày còn sống mày la chết rồi. Chú sao nói chuyện ngoài cài cấy bỏ trôi ruộng mình, rủ nhau cất một cái đình, rước cha về ở tuổi mình ăn chung. Ai ôi chớ nói tôi cùng, tháng chạp dở mùng mùi vô. Tháng giêng mắm muối làm khô, tháng từ chú sáu dẫn con về chùa. Chú năm bờ tôi hết rào sách vừa đi xin. Má ơi con má chết sình, nó không ăn muối thối ình má ơi. Rồi đây chị chính coi tôi qua lòng qua cánh kéo lôi sống làng. Anh mời hôn dự nghìn ngang, để tôi qua lửa nước tràn anh coi. Chỉ coi tôi bắt con voi, con chuột lắc nó môi dách nhà. Chị nào mặc áo lan xa, cho tôi một vạt đẩy mà con béo. Ăn lạc dân
hùng nói chuyện mình mong, xin làng xin xóm chớ hờn giận tôi. Tôi điên thân lại mồ côi, không cha không mẹ mồ côi một mình. Tôi khùng tôi biết động tình, có sao cậu mở vô tình ghét tôi. Bởi tôi không có mặt vui, không son không phấn chê tôi không nhìn. Hát chơi ở chốn ba đình, ai kêu ai réo mắt tình ai ai. Anh em hãy ráng trồng khoai, trồng khoai trồng bắp cây cài ruộng xanh. Chừng nào dắt dắt bay năm, ông bà ăn Tết một năm vui mừng. Thiếu chi kẻ giòn người bưng, chừng ông về tới mặt dưng chẳng còn. Cả kêu bố chú công con, cha về tới rách tàu mòn ra tiêu. Đói ăn gạo muốn rong rêu, chừng ông về tới dựng nêu cắm cờ. Tôi khùng đặt lớp đặt lờ, đặt trên chót núi đặng bằng cá vô. Chú vào chú lập cơ đồ, tôi nghèo tôi giữ cái mồ của cha. Đất trời tôi ở không xa, nhưng mày muốn đổi gì mà mày đâu. Tranh nhau thì phải đập đầu, ai mạnh thì được ai cầu xin ai. Hôm nay mày cút trồng khoai, bây giờ mày bỏ tao cài đất tao. Quân bay qua đũa đánh nhau, cơm tao tao giữ tao nào bỏ đâu. Nuôi tầm ta khỏi trong dân, qua sông tao khỏi bắt cầu nữa chi. Nước trong cá lội thấy gì, nhà tao rắn của tao thì ấm luôn. Ai khôn tôi dạy đưa đoàn, chèo qua khúc vịnh tôi hò hát chơi. Hò Nam hò Bắc trời ơi, chợ không người nhóm rụng thời vô canh. Ta ngu ta dại, còn anh cha thì nó lú, chú thì nó
Rồi sao không giật cao miên, cầu nằm ở trên Chúa lên hồi nào. Mày ham mua chức quyền cao, chức mày để nướng ăn rau với hành. Chúa nó khôn dạy thiệt quanh, cù lao ông trưởng như manh đêm bơm. Cô sang dậy dớ hốt cường, chú giàu sang quá lòng hờm dứt trâu. Sang giàu cá mắt như chim mắt bậy như trâu không chuồng. Lỡ vui, lỡ khóc, lỡ buồn, lỡ bận, lỡ phú, lỡ luồn gió mây. Nam mô mấy chúa, mấy thầy, mô làng, mô xóm, mô hoài, mô không. Mô cho thầy ký thầy thông, mô sao cho khỏi cái cầm diêm dương. Mô sao những kẻ đi đường, nhà không người ở ruộng vườn bỏ hoang. Sài Gòn con cút quang sang, lè lè choáng ổ bạc vàng hết trơn. Nói ra thầy chúa chớ hờn, tôi đây ngay dài có khi điên khùng. Bán mền bán chiếu bán mùng, mua cho đoàn gánh cặp thùng không quay. Người này con gái qua trai, con trai qua gái thiệt tài phép tiên. Chỉ sao đáng mặt thiền quyên, chỉ dùng quý tử con hiền của ông. Anh ơi chớ có hai lòng, giữ trung giữ hiếu giữ lòng với cha. Hỏi mày ai đẻ mày ra, ông mày già yếu ông mày còn kia. Mày hung như quá không chìa, đất cày bái cục mày lìa đi đâu. Ông cha còn ở điện đầu, biểu mày phải niệm một câu Di Đà. Thân mày cuối cúc không cha, thương dân miền Bắc cha già đời trong. Chỉ sao không chịu lấy chồng, cam đành ở quá tuyệt vọng không con. Khen ai lựa chọn miếng ngon, ai người nam tử ai tròn nam nhi. Đố ai ta nói chuyện chi, ai
mà hiểu đằng đắng gì con trời. Tới đây tuyệt bút hết lời, kêu cùng nam nữ mau thời tầm trí. Nam mô A Di Đà Phật. Và kế tiếp theo là bài Tứ Thánh cũng giảng xưa. Nam mô A Di Đà Phật. Ngồi buồn quạt mát xem trời, vui bầu rượu cúc vui đời nước nôn. Quảng chi tưởng xiết món ngon, phong trần nhân vật hao mòn tâm thân. Cũng vì bạc nén vàng cân, làm cho trần thế nạn phân chánh tà. Cũng vì ham chức ông bà, cô cậu cậu mới là đò thân. Tưởng vì nợ nước quân ân, buộc lòng Tứ Thánh phải phân đôi lời. Nên hư số hệ ở trời, làm người dời đổi đổi dời sao xong. Ô bay xe canh thấy lòng, cá kia ngốc nước bài trong di kỳ. Lao sao bạc lộn với chị, khó phân tà chánh khó thì quân dân. Tranh nhau kẻ cổ người tân, lao sao gươm giáo thôn lân châu mài. Mắt trong lo tháng lo ngày, lo cho ba tánh đi cài không sâu. Chẳng nuôi tầm lại trồng dâu, đến khi dâu lớn tầm đâu ăn rài. Phất phơ mây trắng lô bài, mặt trời tỏ rạng mây mù phải lưu. Chúa thấy trời mọc phải tru, thảm thương chú cộng công phu đợi chờ. Chờ trăng bóng lại trăng lờ, trong sao sao lại giật giờ với sao. Thả câu đáy biển quăng phao, muốn ăn cá lớn phải hao miếng mồi. Giang sơn công kỹ đắp bồi, chín châu mười quận ơn rồi ai. Cây cao khó nổi bắc thang, hố sâu khó nổi kêu vang tiếng thùng. Người ngay ai lại có dùng, kẻ dại khó nổi tháp tùng khi âm. Rừng thoang kết bản tùng lâm, nhớ ơn ai quốc phải tầm lòng châu. Hiệp đoàn bùa lưới thả câu, con sông hừng thới ai đâu biết gì. Tay chuông tay mổ tu trì, tranh mơ ai quốc tranh gì kê sâu. Chờ cho chú trọc thả câu, áo kia mất nút còn bâu mới là. Nói ra nước mắt chan hòa, thương cho anh chị có mà thoát thân. Tan điền thương hại khó phân, không toàn độc lập nhân dân như bèo. Tại ai cầm lái phân lèo
tìm tầng thế giới chịu nghèo lâu năm. Có miệng không nói lại câm, hai hàng nước mắt chan dầm như mưa. Nghĩ thương dân chúng thất thương, cũng vì ba tánh không Phật trời. Nói rằng Phật ở xa vời, trời cao giúp giới vậy thời biết chi. Thấy người niệm Phật quy y, nói rằng kẻ dạy người ngay nghe dài. Làm khó mỹ thế khoe tài, dính mùi phải thắt quê kia lại còn. Pháo giang bông hương hao mòn, năm màu phơ phất tay tròn bốn phương. Mây trắng chớp nhoáng như gương, tiếng vàng nổ dậy thái dương ánh trời. Thiên binh thiên tướng đổi dời, núi xương sông máu gốc trời quá ghê. Lìa da chia rẽ phù thê, tiếng kêu khóc kể già quê chẳng còn. Xích tinh phượng phất lô tròn, nguyệt tinh chấp nhấn mọc tròn năm châu. Lao sao dân chúng khó âu, sao dân tư hướng sức thâu ngân hà. Phiên ban đảng cộng đôi đàn, chiến tranh giành giật xóm làng thác quan. Hắc lòng giá nhỏ một phan, lửa tuồng xăm chớp kêu vang khóc trời. Tân kim phải chịu đổi dời, thành thang biến đổi biết đời mà chưa. Ba màu phải chịu thất thương, cậy cùng nòi giống xóm trương giúp rài. Thanh long nối gót trổ tài, thầm dòi lấy nước phun ngoài Âu quân. Kim phiên khó nổi bền quân, rút về gia đình ngăn chừng Đồng Nai. Trời ơi sao biến bài, xe kia biến chạy tại ai xe. Súng sao biến nổ nữa chừng, chư ban thập bát ngập ngừng ngẩn. Ngồi buồn nói chuyện ba giờ, cho ai hiểu chút thiên cơ tài trời. Khiến cho lũ nịnh hết đời, tay chân rồi đã xa vời hai phân.
lỡ thoàn, lỡ non, lỡ thế, lỡ làng, lỡ dân, lỡ người cứu, lỡ người tân, lỡ trắng, lỡ đỏ, lỡ phân, thanh quỳnh. Bờ dân hãy ráng sửa mình, ăn ngày ở thật ngũ đình cũng cam. Cũng gần sắp chỗ nhà Nam, nay còn phóng kiến tự tam tranh giành, tuồng đời như sợi chỉ mình, treo chuông khó nổi chuông lành hỡi chuông. Kẹo xăng cột gỗ tiền muôn, gặp cơn khói lửa nó tuôn cấp kỳ, cho nên ham bạc bỏ chị, đến khi hàng gia kiếm chị không ra. Tốt chi là thứ bông hoa, đến chừng nhị ra bông hoa lo cùi, thảm thương hoa rã mất mùi, hết thơm rồi lại lấp vùi hố sâu. Bông tàn bởi đám mưa ngâu, bướm kia trắng đầu bới sâu quá hình, thương kim cô độc một mình, ngày sau ăn quán ngũ đình đồng nai. Rằm trời cất cánh bay, nửa chừng dập giới bằng nai dập diều, nghèo mà cha trại cất liều, gặp cơn hưng thới biết điều mới hay. Gặp thời gặp dần ra tay, đắp bồi xa tắc mới hay tiếng thầy. Đất đồng cỏ mọc dày đầy, xúm nhào chen chúc đứng rầy mới vui. Ghe thuyền kẻ tới người lui, giữ lời Phật dạy nhủi chui núi rừng. Sự tiêu một cuộc không chừng, Long Châu ức giáp Phật trần loài gian, hay nằm chặt đất ngổn ngang, đầu trôi sóng dập ngổn ngang hải hồ. Phiên tần hai nước mưu đồ, tóm thầu Nam Việt bị hồ phá tan. Bây giờ còn hỡi chưa ăn, bởi loài hung dữ ngổ ngang dây đầy. Doại chi lũ muội một bầy, bị làng khói tóc mũi bầy phải tan. Thánh hoàng còn ở Lâm Sang, để cho thiên hạ nghênh ngang khó nghèo. Đồng bờm mặt sức khói chèo, chuốc râu cầm lái thẳng lèo khoe thân, chạy chơi khắp hết thôn lân,
hòa kêu bớ nhân dân sửa mình. Tu tâm tu tánh tu tình, tu cầu thất tổ của mình siêu thân. Quân tử mê đạo bỏ ăn, tiểu nhân bỏ đạo giữ ăn làm đồng. Trong cho thức bắt cầu, xong ngân tay thế lập lầu đế vương. Tu sao mà chẳng hiền lương, không lầm bố thí chẳng thương kẻ nghèo. Tu sao thấy chết như bèo, ngổ ngang dầu sống kẻ nghèo chẳng thương. Sao cùng khắp hết bốn phương, sao không thức giấc hoàng lương dòm trời. Hương đông đã mọc mặt trời, khỏe thời chạy lưới mở thời thả câu. Đừng khoe sức giỏi làm dâu, gặp bà phu thị mang câu ở chuồng. Ngó dân ta lắm nỗi buồn, trở về non đánh lập tuồng cờ tiên. Cả kêu vì đạo tiên, ai mà muốn đánh để tiền năm quan. Có thua xin chớ thở than, sắp cờ ngồi lại năm quan để tiền. Các tiên nghe nói chịu liền, nước đỏ nước trắng chớ phiền lộn con. Đi đầu chốt trắng quá ngon, bên kia pháo đỏ lầm son cặp kề. Chốt trắng ra bị xe nghề, xe đó nghề nghiệp đem về trong ngăn. Pháo đỏ tượng trắng đã ăn, xe nghề đường trong đón ngăn nước cờ. Pháo đầu thức tướng bơ thờ, xe đánh tượng chết thẫn thờ tương thua. Thiếu tướng bác sĩ làm vua, cờ ai đánh vậy mà thua uống tiền. Ba gia hãy ráng chịu phiền, thiên cơ bất lâu khó quyền tỏ phân. Ráng mà hết trí tỏ phân, để sao chẳng biết cựu tân mình. Tắc ơi, tắc nó phải sinh, không chôn để đó thối ình ai thương. Mặt tình dục ngựa buông cương, khôn thời làm tướng dài xương không còn. Hạ quan mỗi việc mỗi mòn, mòn sông mòn biển lại còn mòn luôn. Đổi chồng đổi vợ đổi con, đổi sông đổi núi đổi hòn hà tiên. Đổi châu đất đổi tỉnh biên, Phật Sơn lại đổi
qua liền nhà bàn, qua liền năm nước chật đàn, qua lộ dân giáo máu tràn như sông. Đôi nhất đôi nguyệt đôi phong, đôi năm đôi tháng đôi trong ngày giờ, đổi cha lại đổi nhà thờ, đổi cồn đổi bãi đổi cờ nam băng. Trời xây Âu Á bốn phần, nước tràn bờ cõi khó ăn thời kỳ, chuyển luân bỏ bực biên thùy, ngửa nghiêng trời đất lập kỳ thượng quân. Khuyên trong anh chị làm ơn, ăn ngay ở thật còn hơn làm giàu. Giữ sao cho khỏi máu đầu, giữ sao cho được cấm bào Phật ban. Cho ai mà bỏ nhà quan, thầy phơi chết đói ngổn ngang xóm làng. Heo tôi đã đúng làm hàng, cạo lông chia thịt gom toàn năm châu. Chuột nhỏ đào ổ quá sâu, nằm hang ca ai đâu biết gì. Châu tôi rất giỏi ai bị, chờ cho nước càng bắt thì cài mặt tình đúng bụi nghỉ ngơi. Thượng quân ăn tết chiều mới đã gần, trung quân thác đẳng thành thần, nhờ ơn trời Phật xoay dần có khi. Ráng mà giữ gia từ bi, tay chuông tay mõ thoát quy tây đài, chuyên lòng kinh sử dồi mài, chờ sao gặp hội ra tài dân thi. Giữ câu sách đa tri chi, ham màu ham sắc có khi mất hồn, chữ rằng tích thiện trường tồn, một lòng hành đạo tiếng đồn có khi. Tham lam có bái làm chi, quỷ quyệt mưu kế có khi mất nàng, cầu cho tỏ rạng thanh hoàng, minh dương kỳ chung xóm làng bình yên. Thuận hòa trong vợ gia căn, chớ nên phụ ban đối sang làm gì. Bố thí đừng có phân bì, cúng chùa đừng có buồn gì sải tăng. Có lòng Phật chứng chẳng ăn, trước cúng sao các sải tăng hầu tàn. Thấy tình đen
chợ bán hàng quá đông. Chừng nào ngựa đã qua sông Phụng Hoàng xuống biển thì ông mới về. Bây giờ kẻ sợ người tề, đến kỳ thiên đình cũng kề một bên. Bá gia xin chớ có quên, đừng ham linh nghiệm không nên đâu là. Đồ cũ đồ thiệt vậy mà, chớ ham đồ mới thiệt là mau. Nhất nhất hành ác dư, trọn đời hành thiện hà ư đủ nào. Năm canh giả thảm gan bào, đây lo cho nó chừng nào hết lo. Ra thơ tiếng nhỏ tiếng to, cầu cho ba tâm tưởng cho tôi nhờ. Sài Gòn gia đình ai ngờ, nước đâu mà chảy lỡ bờ nước cây. Nước Nam không phải nước Tây, tại ai chẳng tưởng mới nghe chuyện này. Kẻ hút bất người đông đầy, đóng sao cho khói ruột mày cho ăn. Bệnh đau khi gian khi thân, đêm ngày chẳng ngủ chẳng ăn chút nào. Để tôi bắt mạch thu vào, tế gì mạch nháy đâu nào có sai. Bộ xích cầm tiểu bằng nay, xa trường xa đoán chứng ngày bệnh tàn. Bệnh này bị quý vậy mà, ta xích cầm tiểu thân mà qua suy. Bệnh này trước cảm đại, bệnh giờ nhập y tế di đã nhầm. Đầu tháng bài đọc không lầm, ma hoàng bốn chí cương tầm bài con. Phật tử một tí mới ngon tinh tí, kỳ quỷ để son cho nhiều. Quảng bì là thứ dân kiều, thế nào cũng phải ít nhiều để vô. Quê chi dẫn quả điều mô, huỳnh kỳ năm chỉ để vô kỳ liền. Nga trật trở thuận bốn tiền, gia thêm cứu bốn dẫn liền bộ can. Uống vô bệnh đó mới ăn, ba thang thuốc Phật phất sáng mạnh liền. Đời này nhiều kẻ tham tiền, bỏ nhân bỏ nghĩa bỏ diền âm cha. Mê cha thời bỏ Thích Ca, mê bà Trần Thế bỏ bà Quan Âm. Đạo Phật diệu diệu thâm thâm, dầu mà tận thế ngàn năm vẫn còn. Kẻ dại bị khôn đánh đòn, vì thời bất
đặt chịu đoàn cho quan. Gặp con bình địa phong ba, kẻ con dạy lại mới là cho. Có hoạt mây phụ hoạt mô, chừng nào hết điện hoạt mô đất tiền. Đi tàu chê mặt cơ, đi thuyền khi tàu trên máy xuống thuyền ai chôn. Nắm khi đói gối khi no, chê bài măng nhít nhỏ to làm gì. Mắng tôi cũng làm lì, ngày sau mới biết tôi phì là tôi. Nam Giang nhà gạch nhà vôi, ngày sau kiếm trại lá ngồi không ra. Ngày nay nhiều hát nhiều ca, quê tình quê tử là ma không hồn. Nước trong đừng lại một bồn, còn đồ cặn cáo bất tồn đổ đi. Cất đầu tôi lại một khi, anh em xin ra nghĩ suy tôi nhờ. Sáng chào tôi bên tôi bờ, lên nhà nghỉ khỏe bơ thờ bị mưa. Rừng tầm dữ giá muối dưa, dài dầu mưa nắng sớm trưa bền lòng. Non tầm hưởng ân ba tầm, ngày sau vẫn đoạt xây dần về Nam. Mặt tình ăn muối mà cam, ăn đường ngọt quá không ham trắng bền. Cỏ cây điện đá làm nền, các thời nước suối giữ bền lòng sông. Buồn thời hứng cánh dạo non, tối thời kinh kệ khóc bon thường hành. Bạc Liêu nhiều kẻ không lành, ngày sau hết muối giả đành hết kêu. Ý không tiếng dệt tiếng theo, e đầu không dính tay bèo sông Hằng. Ăn gian nhiều chị không lành, Phật ghi phải chịu nhiều lần khói tên. Lo đời sắp đói một bên, quần sao không bằng lại quên ở trường. Nghĩ suy ta bắt nỗi buồn, bước ra khó bước hẹn thường lòng ta. Bây giờ xưng mẹ xưng cha, ngày sau phải chịu khóc la giấy đầy. Tu sao ăn thịt cáo cày, rượu vô ít chén tao mày lên tay. Mặt tình ông vẫn bướm bay, ngứa nghiêng màu sắc thành tay vui vầy. Sao ai phải chịu nạn này, làm người phải biết cáo cày khác hơn. Người thấy
tâm. Tam canh nhiều bối đi thầm, ai mà mê giấc nó tầm của ta. Làm người phải biết xuất ta, chỉ tầm ta chánh thì ta mới còn. Suối trong nước chảy đá mòn, trăng trong mây an trăng còn phải ngu. Đuôi cùi bố tí đồng xu, đó là phước ấy công phu để dành. Chim khôn tìm chọn cây lành, người khôn ăn nhẫn công thành hầu dương. Đá đành mát trụ nhà hương, từ nhà Tây chúa dân dương mới phò. Chèo thuyền rước khách đưa đò, chèo qua chèo lại hát hò kêu dân. Kiến ca khi tác lập thân, khuyên trong anh chị thôn lân xem chừng. Phật sao xuống thế lấy lừng, súng đồng gươm giáo tưng bừng bốn phân. Phật mà xuống thế làm quan, hai làng hai xóm dân gian khó nghèo. Mạnh ai thuyền nay kéo lèo, tới màn tới lớp qua đèo qua xuống. Ba kỳ xuất trần binh muôn, mượn quyền trời đó dọn chuông tung hoành. Giỏi chi mạnh sức la thành, như đông phương sóc mắt lành một con. Cờ văn mặt biển đầu non, biển thành chấp nhấn cha con ra rời. Ai ai thì cũng một đời, thế nào bé nạn trong trời đắng đâu. Cuộc đời đặng lưới mất câu, đặng trâu mất ruộng không lâu bớ người. Miếu đình đây một ông từ, có đâu một miếu hai người đốt nhang. Năm canh hết thấy thở than, lo cho đất Bắc lại sang đất mình. Anh em ráng nghĩ chút tình, nằm cạnh tay trắng một mình nghĩ suy. Có câu vong nghĩa Phật ghi, ráng mà tầm chốn quy y kéo lầm. Giỏi chi ông lớn bà đầm, thất thời phải chịu ăn nằm đồng nai. Đừng qua thầy cội chú cái, ngày sau mất non từng dây giả hình. Treo leo điện đá một mình, tùy thời ẩn nhận mặt tình ngạo du. Nguyệt Nga đã lắm công phu, chỉ hằng trộm thuốc đi tu thêm. Trang tử thử vợ một đêm,
năm hôm bị búa bị liềm ra thay. Mai thân gió để đầu tay, hết cơn đốn củi mang dây đai vàng, đầu tròn áo rộng thô tàn, ngày sau mới biết bản vàng là ai. Sắp đời có giá có mai, hết mai tới giá có ai tranh tài. Nhân dân ráng cuốc ráng cày, trồng khoai tỉa bắp chờ ngày nuôi thân. Đừng chê khoai bắp cầm cần, dẫn đàn bẻ trái không phân chánh tà. Nhẫn nhẫn ba nhẫn mới là ngày sau có Phật Di Đà độ thân. Nam trào nhân chánh quân ân, cầu cho nội ngoại cựu tân siêu đài. Hạ quan lộn lão nhiều loài, một tháng còn có một ngày mà thôi. Chừng nào chợ lớn hết vui, Bắc Nam hết cá người ngồi mới yên. Dàn sáng lỗ cấp đầu tiên, sông đồng ba ngã nào yên dân tình. Quỷ dương nào cây miễu đình, thánh thần náo động anh anh vẫn thay. Dầu cho động đến bồng lai, hai năm phải chịu nào ai xuống trừ. Thế gian chớ khóc quên cười, đất sao lại chỗ có người bốn tay. Gió đông đậm lá chim bay, trong chầu đã tiếng mới hai lăng bà. Núi rừng chỗ ngọc chỗ ngà, lòng qua lại chỗ trên tòa thượng. Năm ban một lá quế đơn, năm châu tự hội thất sơn đông dày. Dân ngồi chớ có tao mày, ráng mà giữ già chớ chạy sai ngoan. Chữ rằng ma Phật cũng ta, trồng bông thì lại có hoa nhà mình. Để sao bảo tố thành linh, sập nhà sập cửa rồi mình ở đâu. Thời gian chớ khó cởi trâu, hai sừng nó nhún nó đâu để mình. Thường dân khuyên nhủ hết tình, mượn xác chính tuổi một mình ra vơi. Buồn đời coi lại làm, nói rằng nói dối làm thơ bất dần. Để rồi cuộc loạn quân tần, biết cho tư thanh bất dần hay không. Ấp ngồi đại viên mắt trong, dịch nghe tiếng sấm cũng không biết gì. Khoai lang lại với khoai mì, đến khi tầng khởi độ thì không ta. Ráng mà niệm Phật cho qua, giải câu Bồ Tát
mà trần gian nguyện cùng tất cả bốn phương dẹp ngoài xuống ống cho an dân lành. Tường cao chớ khá lên bành, thế gian phải gắng làm lành khỏe thân. An trường an định phe dân, lòng châu phe võ hiệp đoàn thất sơn. Lập đời dũng nghĩa dũng nhân, nhất nam cửu nữ thất sơn được tồn. Kẻ tiêu xác tiêu hồn, người lành còn lại tích tồn lâu lai. Ngày sau có một không hai, thất sơn duy nhất Như Lai lập đời. Trăng lặng rồi cái mặt trời, gió thời hai ngọn đổi dời cũng không mưa. Ngồi buồn nói chuyện mênh mông, kẻ lành nghe vậy thời mong tới đời. An gian sao lại đổi dời, đổi tên châu đốc vậy thời mới. Chắp tay nguyện giấy hoàng thiên, giấy cùng hậu thổ chứng minh người lành. Cuộc đời chẳng khác tơ mành, rối như ổ kén cũng đành gần đây. Nhà Nam chẳng phải nhà Tây, bay sao chẳng tưởng mà bay nên thần. Sao đây tiền phu hậu bằng, kẻ dạy hậu phu tiền bằng nhau du. Thất thanh bất thức giả ngu, mô chân thành sự công phu tại trời. Dầu bay ác cũng một đời, đến kỳ thiên đình mấy lời đâu sai. Núi cao thành thoát chim bay, biển sâu cá vội vui say. Nỗi trầm thương công chú cộng trang dầm, vào sanh ra tư lại lầm kế ai. Châu thành pháo nổ khói bay, tiếng rền dậy đất hòa lây xóm làng. Trời ơi khó nổi dân nhàn, giỏi chi thầy pháp đặt đàn tống môn. Tống châu thành lại tống thôn, nước Nam rồi lại cũng quần về Nam. Nhện hùm bắt bươm đo cam, thằng lằn thấy vậy cũng ham nhện hùm. Rồi tay rớt xuống dùng bùng, chú cắt kè lỡ nuốt cùng lằn đi. Mèo vằn thấy vậy một khi, chụp cắt kè lỡ tha đi vào nhà. Chẳng may rớt xuống ao bà, mèo kia chết nước vậy mà sống lâu. Thảnh thơi nhện cũng văn câu, mặc tình vua lưới mà thâu bướm chuồng. Thơ tôi hay nói ruộng, răng mà
buồn tri âm, coi rồi thất kính vào tâm, nghĩa đen bàn trắng ác tâm khổ hình. Khó nổi biết tới năm thành, mô cao như gã sống quỳnh ngày xưa, trời chuyển thì ắt có mới mưa, lượt dài bắt chí lượt thưa chảy đầu. Ngon chi một hộp say trầu, ăn say mà lại nhức đầu bơ dân, kẻ hèn như tựu lang thân, mù mồ quỷ quyệt hại dân đò đài. Khóc đêm rồi lại khóc ngày, khóc than ai chẳng nghe rài lời tôi. Vĩnh hành bạc trắng như dôi, ngó chân xa đét vậy thôi hết cười. Bán hàng chỉ chính chỉ mời, miệng thô tái hấp không trừ một ai. Nói nhiều thành thử nói dai, làm lì nói nữa nói hoài không thôi. Nói cho ai biết nghe tôi, mắt cần anh chị bạc dối, thì làm giả ra một chị bán giảm, tam canh reo đích tay làm miệng ăn. Cuộc đời lúc gian lúc thân, ai làm ai sống hay tăng khỏe mình. Tuy là nương quán giữa đình, tranh giành chết sống mặc tình ai hay. Chờ khoai có cũ ra tay, kiến cơ nhi tác mới hay. Lời thầy tam bảo rạch giá đông đầy, gần đây còn có một thầy công phu. Bởi điên nên nói quá ngu, bắt dần bắt tự thầy tu phước thầy. Lão sao ông mặc một bầy, đóng chơi một ổ chờ ngày hút qua. Nhắc xưa có gã na cha, mới vừa chết mới đi xa quả hài. Thành tháng binh đông muôn dài, tây kỳ xuất chúa trụ rài mạng dông. Trụ dương tiêu diệt lại ông, mẹ còn bất kỳ sát dung trung thần. Nước dữ nhớ nhà tầng, gồm thâu lục quốc tiền trần ghi danh. Ai khôn ai dài ai lanh, thiệt không không thiệt đua tranh ít gì. Cù lao ông trưởng ai bị, cá cơm lại rẻ thiếu gì chuyện vui. Dàm ông năm chợ tới lui, ai làm tan nát thay trôi dập diều. Đường trường ngựa chạy ngập kiều, trường khoa ưng thế dập diều chim bay. Bây giờ còn hỏi chưa hay, có ai tướng giết dông dài làm chi, chừng nào đến lúc ai bi xem thơ ngồi ngó vậy thì ngẩn. Học tay vào nước rửa dơ, gội đầu cho măng tóc tơ trơ
khuất lùi, ngó trong hàng thăm tối rồi thấy ai. Con chị đứa cổng đứa đài, đứa bồng đứa dắt mới hay chuyện này. Núi cao cây cỏ tinh đầy, bồng con mang gói cá bầy đi tôi. Đến đây xin dứt thì thư, chúc cầu Nam Việt hối thì thương răng mà giữ già keo sơn dứt lời tư thanh giờ phản hồi. Cầu cho ba đạo đất bồi, đất nền Nam Việt đặng hồi an. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát Ma Tát, Nam mô A Di Đà Phật,